Son kem Thavon đa sắc với các kem màu ưa chuộng, sản xuất từ nguyên liệu thiên nhiên. Son kem Thavon giúp trang điểm cho đôi môi, có tác dụng giúp giữ môi, làm đầy các khe môi. Son kem Thavon không bị trôi khi gặp trời mưa hay trong hồ bơi. Đặc biệt, các dòng sản phẩm son kem được làm từ các nguyên liệu thiên nhiên như sáp ong, sáp canoba, được chiết xuất từ lá cây cọ canoba, mệnh danh là nữ hoàng của các loại sáp vì tính tinh khiết của nó. Dầu hạnh nhân với độ dưỡng cao có tác dụng giữ ẩm, làm dịu mềm ngay cả những đôi môi khô nhất. Son kem Thavon còn bổ sung thêm Leadfield 7, chiết xuất từ castor oil, dầu hạt thầu dầu, có tác dụng giảm cảm giác rít môi, giúp trải son dễ dàng và có cảm giác môi mềm, nhẹ. Ngoài ra, còn có tác dụng hấp phụ tia UV, tăng cường khả năng chống nắng cho môi. Lexore như một lớp màng phim giúp khả năng kháng nước, do đó son không bị trôi khi gặp trời mưa hay trong hồ bơi. Ngoài ra, Lexore còn có khả năng làm mờ, do đó tăng độ lì của son kem. Upsit 11. Đây là các hạt polyurethane hình bán cầu, có tác dụng lấp đầy các kẽ môi, giúp môi đầy đặn. Các hạt này không bị trượt ra khỏi kẽ môi, tăng mạnh sức sáng của bầu môi, tăng độ hấp dẫn, lôi cuốn của môi và cuối cùng là tăng chỉ số SPF cho son kem. Hướng dẫn sử dụng. Bước 1. Vặn mở nắp tuýp son, kéo và đẩy cọ son vài lần trong tuýp son, thoa đều vào bên trong lòng môi dưới. Bước 2. Dùng đầu cọ thoa đều cho màu loang tự nhiên và bậm đều để son nhuộm thấm cả môi trên. Bước 3. Chờ 10 giây cho son khô hoàn toàn để có đôi môi đẹp tự nhiên. Son kem Thavon đạt các chỉ tiêu độ kích ứng da Viện Pasteur Đà Lạt và giới hạn kim loại nặng Viện Hạt nhân Đà Lạt kiểm nghiệm. Son kem Thavon được sản xuất từ nhà máy sản xuất mỹ phẩm Thavon đã được cấp chứng nhận CGMP ASEAN năm 2017-2021 với nguyên liệu và công nghệ Nhật Bản. Công ty cổ phần Thavon 208-210 Phù Đổng Thiên Vương, phường 8, thành phố Đà Lạt. Điện thoại 02633-827-879, hotline 0982-199-554. Website mỹphẩmthavon.com, nước hoa miss Đà Lạt.com.